Xin chào mọi người. Hôm nay sau khi quay xong clip short thì Trang đã quyết định là ngồi xuống đây và tiếp tục ấn máy quay thêm một video nữa. Đã lâu rồi chúng mình chưa làm chủ đề này và Trang có nhận được rất là nhiều câu hỏi từ các bạn. Và thế là hôm nay mình quyết định làm video hỏi đáp phần tiếp theo. Mọi người đã sẵn sàng chưa? Chúng mình cùng bắt đầu luôn nhé. Câu hỏi đầu tiên là từ em Du Nguyễn. Em ý hỏi là: chị ơi, em muốn hỏi với một người mới bắt đầu tập trang điểm thì cần những thứ gì ạ? Đơn giản nhất luôn ý, vì em thấy những web khác quá nhiều bước nền lót phủ. Em chỉ muốn trang điểm kiểu tự nhiên thôi vì là sinh viên và không có tiền mua quá nhiều. Đây cũng là một câu hỏi mà mình nhận được rất nhiều, đặc biệt là từ các em học sinh còn đang học trung học và kinh tế còn chưa dư dả lắm, thì nên là đang rất cần một bộ trang điểm cơ bản không tốn quá nhiều mà vẫn có thể đa chức năng. Thì đây là phần trả lời của mình. Đầu tiên sẽ là một tuýp kem chống nắng. Thì Trang không biết là các bạn liệt cái này vào bước skincare hay là makeup, nhưng mà nếu đã có trong bước skincare rồi thì có thể bỏ qua, còn nếu mà chưa có thì chắc chắn là phải sử dụng kem chống nắng. Kem chống nắng có một tác động quan trọng vô cùng đến da của chúng mình, bảo vệ da và tránh nếp nhăn, rồi nói chung là rất nhiều lợi ích khác nữa. Thứ nhất là kem chống nắng. Tiếp theo, nếu mà chỉ đang độ tuổi đi học và không cần make up quá đậm thì sẽ nên dùng BB cream hoặc là cushion, tùy sự lựa chọn của mỗi người. Mình thì mình rất thích cái tuýp Rimmel của BB cream của Rimmel này. Nó rất là mịn, mỏng nhưng mà che phủ lại rất là tốt. Thì các bạn hoàn toàn có thể bỏ qua bước kem lót và foundation và dùng trực tiếp cái tuýp BB cream này luôn, cực kỳ tiện. Sản phẩm tiếp theo mà mình nghĩ là các bạn nên có, đấy chính là một cây kẻ chì màu nâu đậm hay nâu sáng tùy các bạn thôi. Cái sản phẩm này thì mình đã sử dụng trong clip Makeup 20 đô rồi. Đây là cây kẻ chì của NYX, các bạn có thể tìm chọn bất kỳ hãng khác nào cũng được. Với cây kẻ chì nâu thì mình vừa có thể là vẽ lông mày này, mình vừa có thể kẻ mắt, mình vừa có thể tạo khối nữa, rất là tiện. Thay vì 3 sản phẩm riêng lẻ đấy thì bạn chỉ cần mua một cây này thôi và có thể làm tốt mọi chức năng luôn. Và chắc chắn là không thể thiếu son rồi. Mình vẫn đang để trên bàn, thế nên là tiện tay cầm luôn cây Chick Folic này. Đấy là son. Son thì nếu mà dễ nhất thì nên mua dạng lipstick, cái son vặn ấy. Không biết mình có để đây không nhỉ? Đây. Trên bàn đang tiện thôi. Thì có cây son lipstick này, các bạn có thể mua dạng son thỏi thế này. Vừa có thể làm son, vừa có thể làm màu má, và có thể mua nhẹ một chút để làm phần màu mắt luôn. Son tint cũng được, nhưng son tint thì lại hơi nhanh khô và khó tán ở phần má. Cái này là tùy sở thích của mọi người thôi, nhưng mình nghĩ son thỏi thì sẽ dễ ứng dụng nhiều nhất. Sản phẩm tiếp theo mà mình khuyên các bạn nên có đấy chính là nước tẩy trang. Ở đây thì mình đang sử dụng nước tẩy trang mắt có chứa dầu của BH Cosmetics, và cái chai Bioderma này thì đã dùng được một nửa rồi. Nếu mà các bạn make up thì chắc chắn là phải có tẩy trang đấy nhá. Câu hỏi tiếp theo của em Du Nguyễn đấy là: bình thường em chỉ xài hẳn CC cream lên luôn, không dùng kem lót, sau đó về em chỉ dùng sữa rửa mặt rửa đi thôi. Do em không mua nước tẩy trang, liệu xài như vậy có hư da hay gì không ạ? Thì mình cũng vừa mới nói xong, đấy là nếu mà các bạn make up thì chắc chắn là các bạn cần phải sắm một chai tẩy trang riêng, bởi vì là sữa rửa mặt không sẽ không thể nào tẩy hết được các cái lớp phấn rồi lớp trang điểm trên mặt đâu. Và đấy, thế nên là chúng mình mới cần một chai tẩy trang sạch sẽ, vì các bạn chắc chắn sẽ không muốn những lớp phấn nó đọng lại thấm sâu dưới da, rồi sau đấy mụn, các thứ mụn nó sẽ đồn lên, không hay tí nào. Còn kem lót có cần hay không thì chắc là cũng là do sở thích từng người thôi. Bản thân mình thì mình cảm thấy có kem lót thì cái lớp kem nền trên mặt nó sẽ mịn, nó láng hơn và nó giữ được lâu hơn. Nếu mà bạn không thích cái bước kem lót đấy thì có thể bỏ qua, không sao cả. Nhưng mà mình nghĩ là nên có. Tiếp nhé, câu hỏi của em Amber Liu: Trang ơi, các cách cắt ghép video của Trang là Trang tự làm hay người khác làm ạ? Và Trang làm bằng phần mềm nào? Em thấy chị làm video đẹp quá. Cảm ơn em rất nhiều. Thật ra thì chị thấy chị cũng làm bình thường thôi, không gọi là đẹp đâu khi mà so với các chị blogger nổi tiếng thế giới khác. Thì từ khi mà chị mở trang makeup cho đến tận bây giờ hơn 1 năm nay thì đều là một mình chị phụ trách hết, không có ekip rồi không có người nào giúp đỡ cả. Cả ảnh trên Instagram chụp cũng chỉ là với iPhone 6 này cộng với cái app Visco và Afterlight thôi. Hai cái app đấy thì là mình mua. Sau đấy thì trong đấy nó có những cái gói upgrade trả tiền thêm thì mình cũng mua luôn. Đấy là với ảnh, còn video thì Trang sử dụng phần mềm Final Cut Pro ở trên MacBook Air để chỉnh sửa.
cũng chỉ biết chỉnh đơn giản thôi chứ không cầu kỳ gì lắm đâu. Câu hỏi thứ 3 nhé. Em Minh Châu có hỏi là trước giờ em chỉ biết chị là beauty blogger thôi, sau khi xem thì mới biết chị là dancer nghịch ngợm của ST319. Thế sau khi về Việt Nam chị có tiếp tục nhảy nữa không? Có tiếp tục là awesome beauty blogger của tụi em nữa không? Yêu chị, yêu em. Cái này thì có thể là có nhiều bạn biết rồi và cũng có nhiều bạn chưa biết. Thì trước khi đi du học mình là một thành viên của ST319. Chính vì lên đường đi du học thế nên là không thể tiếp tục sự nghiệp nhảy nhót nữa, và mình chuyển sang beauty blogger, chuyển 180 độ luôn. Và nhiều bạn không nhận ra, bảo là vì sao hồi trước trông mình hip hop nghịch ngợm thế, còn bây giờ tự trông bánh bèo. Thật ra cả hai vẫn luôn là đam mê sở thích của mình. Và hiện tại thì có thể nói là makeup nó nhỉnh hơn một chút, bởi vì mình đang hàng ngày làm cái công việc này, thế nên là có lẽ nó hơn một chút cũng là phải thôi. Còn khi mà về Việt Nam có nhảy nữa hay không thì thật sự bây giờ cũng chưa biết. Bây giờ cơ thể nó không được gọi là sung sức nhiều hồi trước nữa rồi, thế nên là biết đâu sẽ trở thành makeup artist của riêng các chị em ST319 thì sao? Chị cũng chưa biết được, chính bản thân cũng không biết để có câu trả lời chắc chắn cho em. Câu hỏi thứ 4 của em Min Dubu. Em muốn hỏi chị một chút về việc đi du học ạ. Chị sang Mỹ năm học lớp mấy và những điều kiện để được học bổng toàn phần của chị là gì thế ạ? Lúc mới sang thì chị có đi làm thêm không, và nếu có thì chị làm gì? Em muốn hỏi thêm chút là gia đình em điều kiện bình thường không khá giả thì có thể xin được học bổng không? Câu chuyện du học cũng là một cái chủ đề mà rất nhiều cô bé đã đặt câu hỏi cho Trang. Và thật ra thì mình muốn làm luôn một cái video kiểu 1 tiếng, 2 tiếng nói về chủ đề này, nhưng mà toàn quên mất thôi. Thì sẽ trả lời em ngắn gọn như thế này nhá. Chị đi du học là cuối lớp 12, sau khi vừa tốt nghiệp trung học phổ thông xong. Thì trước đấy khoảng hơn 1 năm thì chị đã bắt đầu nộp đơn xin các trường bên này rồi. Và có kết quả là tầm tháng 2, rồi đến tháng 8 thì đi luôn. Để đăng ký tham gia học bổng thì chị phải vượt qua 2 kỳ thi chính. Đầu tiên là TOEFL, là dành cho những bạn học sinh quốc tế, chắc chắn là phải thi cái đấy rồi. Và cái thứ hai là SAT, mọi người hay gọi là SAT, gọi ngắn là SAT, cũng như một dạng tốt nghiệp trung học phổ thông của mình ấy, nhưng mà đấy là ở chương trình ở Mỹ. Thì phải thi cái đấy nữa. Nếu mà 2 bài thi đấy đạt điểm chuẩn và cái điểm mà trường người ta cho học bổng thì mình được học bổng thôi. Và rất may mắn là chị được học bổng toàn phần cả 4 năm luôn, không phải đóng tiền học gì cả, chỉ phải lo tiền ăn ở sinh hoạt. Những cái chi phí cơ bản thì chị có nói ở trong hỏi đáp phần 1 rồi. Đấy là chi phí về ăn ở rồi đi lại. Nếu mà em thực sự muốn đi du học thì chị tin chắc là em sẽ làm được thôi. Không cần biết là điều kiện gia đình thế nào cả, bởi vì bản thân chị đây, gia đình chị cũng không phải là quá khá giả. Và chị cũng đã gặp rất nhiều bạn khác gia đình không hề gọi là có điều kiện tốt nhưng mà vẫn có thể vươn lên và giành học bổng toàn phần. Sang bên này thì đi làm thêm để kiếm tiền thì chắc chắn là có thể chi trả được các phí sinh hoạt. Chị có đi làm thêm và năm ngoái thì làm ở trong hiệu sách của trường. Năm nay thì ngưng rồi và làm blogger này 100%. Ngoài 2 bài thi đấy ra thì họ cũng xét học bạ nữa. Nhưng mà chị có thể nói rằng nếu mà em đủ điểm vượt qua 2 cái bài thi đấy thì học bạ cũng chỉ là một phần nhỏ thôi. Bởi vì thực sự là 2 cái bài thi đấy là 2 bài thi mà quyết định là em có đạt được học bổng hay không. Tiếp theo, mình cũng không nhớ là câu hỏi thứ mấy rồi. Em Nhi Âu hỏi là em muốn nghe chị nói tiếng Anh ạ. Okay, so I'm sitting in front of my camera now and I'm speaking English. I normally never speak English to any Vietnamese at all. I just feel weird and feel strange and it just feels different. But since you want to hear it, here's my voice. I hope you like it, and if you don't like it, I still like it. Em Tiffany Trần, chị Trang nghĩ sao về chị Min ạ? Chị yêu chị Min. Ở trong ST319 thì mình thân với cả anh Aiden, hay gọi là bố Aiden, và chị Min nhất, thường gọi là bộ ba ATM, tức là Aiden, Tracy và Min ý. Chị Min rất là xinh, cái này thì mọi người nhìn cái là biết ngay rồi. Nhưng mà xinh thôi không đủ, bởi vì chị còn rất là tốt bụng, đáng yêu nữa. Rất là ngọt ngào, rất là tình cảm. Nói chung là những gì đẹp đẽ nhất thì dành cho chị Min. Tiếp theo nhá, em Inzocon thắc mắc là Trang có rất nhiều clip cũng như là ảnh swatch son, nên có rất nhiều shop các bạn bán lipstick đều lấy ảnh của chị. Chị có thấy chút khó chịu nào không? Vì dù là sở thích nhưng cũng là công sức của mình mà chị nhỉ.
Cái này khó. Thật ra thì hồi mới bắt đầu trang make up được vài tháng, mình cũng gọi là còn tí bực mình khi mà thấy những cái ảnh môi mình được repost ở rất nhiều shop khác nhau và các bạn hầu như là không để credit gì cả. Nhưng mà thật ra thì cũng chỉ một vài tháng đầu thôi, bởi vì mình nghĩ theo chiều hướng tích cực thì đấy như là một kiểu quảng cáo hộ mình ý, là các bạn cứ share repost thì sẽ nhiều bạn khác biết đến mình hơn. Và cũng nhờ thế mà hiện tại mình cũng chẳng cần nói gì cả, mọi người cứ nhìn cái môi là biết của Trang Make Up rồi. Thế nên là nếu mà hỏi thì ban đầu cũng có, nhưng mà hiện tại thì không. Bạn Sâu Xanh Con hỏi bên Mỹ bạn thi lấy bằng ô tô có dễ không? Sau 3 năm du học bạn thấy giao thông ở Việt Nam như thế nào? Đây là một câu chuyện vừa vui và vừa xấu hổ nếu mà phải chia sẻ. Tại vì là kỳ trước mình mới thi bằng ô tô và mới có bằng vào đầu tháng 5 thôi. Thì câu chuyện nó là như thế này. Đây là mùa đông năm ngoái về mình có học chú Hùng, chú ấy dạy lái ô tô rất là nhanh, rất là siêu. Một tuần đã lái vèo vèo rồi mà lái ở đường Việt Nam nhá. Thế xong rồi quay lại bên này thì thi ở bên này cũng phải thi lý thuyết và thi thực hành. Thì mình thi lý thuyết lần đầu tiên là trúng luôn. Nhưng mà đến phần thi thực hành thì nó không được may mắn suôn sẻ như là thi lý thuyết. Bởi vì thi thực hành thì mình thi 2 lần đầu bị trượt và đến lần thứ 3 mới trúng. Và mỗi lần phải xếp lịch cách nhau 1 tháng liền. Thế nên là mất nguyên cả một kỳ từ tháng 1 cho đến tháng 5 để lấy được cái bằng lái xe. Và vì sao lại trượt? Lần thứ nhất là trượt parallel parking. Không biết ở nhà gọi là đỗ xe kiểu gì, kiểu đỗ xe thẳng đường vỉa hè ấy. Phải đi trên đường rồi lùi vào, phải thẳng cái mép vỉa hè. Thì mình bị chìa ra ngoài vạch. Thế là mất công đi 30 phút đến đấy để thi. Và vừa mới ngồi lên xe được khoảng 2-3 phút và ông chấm điểm đi xuống chụp ảnh cái vạch xe bị trượt ra ngoài, xong bảo là trượt rồi, đi về. Lần thứ hai là hơn 1 tháng sau quay lại đấy, thi lại và may mắn là trúng được cái phần đỗ xe đấy rồi. Nhưng mà vừa đi ra đến đường thì chuẩn bị đi ra đường chính, tức là đi ghép từ đường phụ nhỏ ra đường chính ấy, cách nhau cả một đoạn xa, kiểu có cái xe đang đến nó cách một đoạn xa ơi là xa, nhưng mà mình cứ đi. Thế là xong rồi cái ông chấm điểm trong xe, ông ấy bảo dưng mày muốn chết à. Mà rõ ràng là cái xe kia nó còn ở rất xa luôn ấy. Thế là xong rồi trượt vì lý do là không an toàn, vì ghép xe vào đường chính quá là nguy hiểm. Thế nên là trượt, và cái ông chấm điểm đấy vẫn là ông chấm điểm lần 1. Không thắc mắc vì sao là trượt, chắc chắn là trượt. Và cuối cùng đến lần thứ 3 cũng trúng. Và mình tin chắc rằng là vì người khác chấm nữa, thế nên là cảm giác dễ tính với cả an tâm hơn nhiều. Thì đến tháng 5 mới lấy được bằng lái xe, và xe mình hiện tại chỉ là xe đi mua lại của một bạn khác đã từng ở đây thôi. Xe rất là rẻ, đi rất là tốt, rất là hài lòng. Mùa đông năm ngoái về Việt Nam nhìn giao thông vẫn không sợ lắm đâu, sang đường vẫn veo veo, không có vấn đề gì cả. Đấy là một trong những niềm tự hào của người Việt Nam không sợ giao thông. Mình xin lỗi nếu như mà các bạn thấy ánh sáng nó có hơi thay đổi nhá, bởi vì hiện tại bây giờ đang là 5 giờ chiều rồi và trời đang lạnh dần, thế nên là tối rất là nhanh. Nếu mà ánh sáng nó có thay đổi làm khó chịu mọi người thì mình rất xin lỗi. Và có lẽ là cái Q&A hôm nay cũng dài rồi. Mình sẽ kết thúc lại một câu hỏi cuối cùng của bạn Xiao Mini. Bạn ấy hỏi là tóc bạn là tự nhiên à hay nối gì không? Đẹp dã man tàn bạo. Cảm ơn bạn rất nhiều. Ngoài vấn đề về son, skin care, make up thì hầu như mọi người rất hay hỏi về tóc của mình. Thật ra thì ngay tối hôm qua mình vừa mới nhuộm lại tóc thôi. Và màu tóc lần này đâu nhỉ? Đây rồi. Màu tóc lần này mình nhuộm là màu 6R Light Auburn, kiểu màu nâu đỏ sáng ấy. Lúc trước thì mình nhuộm màu nâu vàng sáng, kiểu vàng đồng. Nhưng mà sau khi nhuộm 2 lần cái màu đấy liên tiếp trong khoảng 3 tháng thì mình bắt đầu chán rồi. Và thế là hôm trước mình quyết định mua thử cái màu này mới. Và đây là màu tóc mình. Không biết các bạn thấy sao, nhưng mà mình thấy ưng cái màu này hơn màu trước nữa. Nếu mà bạn có hỏi lại thì đây là màu 6R nhá. Và đây là loại thuốc nhuộm của L'Oreal. Cái này thì ở Việt Nam không bán nhiều đâu, vì thế nếu mà các bạn muốn mua thì các bạn chắc là phải đặt order ở Mỹ về thôi. Một lọ này thì là 8 hoặc là 9 đô tùy nơi bán. Màu bám rất là nhanh, rất là lâu, rất là bền, đẹp, tóc bóng mượt. Mặc dù mọi người thấy tóc mình có vẻ bóng đúng không, nhưng mà thật ra nó sơ lắm.
Nó không kiểu nhìn thì tưởng là mềm nhưng mà thực chất là bởi vì mình uốn xoăn quá nhiều, đến giờ tóc nó cũng gọi là hư tổn ở phần đuôi rồi ấy. Rồi trên lọn nó cũng ghi các màu sẽ ra, nếu như một màu tóc cũ như thế nào thì tóc mình lúc trước đang ở tông nâu vàng sáng thì nó sẽ lên kiểu ánh đỏ, khi ra ngoài nắng sẽ thấy rõ hơn. Còn đây là mình đang ngồi dưới một cái đèn tuyết, thế nên là thấy nó vẫn kiểu hơi nghiêng vàng, nhưng mà thực chất thì bây giờ nó hơi đỏ hơn rồi. Đấy là chia sẻ một chút về cái việc nhuộm tóc ngay ngày hôm qua của mình thôi. Còn mình dưỡng tóc bằng gì? Thì đây là sản phẩm ủ tóc mình mới bắt đầu sử dụng được gần 2 tuần nay và gọi là mê luôn. Cái này là do chị của mình giới thiệu dùng. Cái này ở Mỹ nhưng mà mãi đến bây giờ mình mới biết, mình bảo là sao quê thế khi mà một sản phẩm rẻ vừa tốt như thế này mà mãi đến bây giờ mình mới dùng. Cái này là của hãng Vida Sassoon. Đây, Vida Sassoon. Sản phẩm này thì là made in USA và 225ml. Cái này thì các bạn sử dụng rất là đơn giản thôi. Mình thì mình thường làm bước ủ sau khi mà gội tóc, gội đầu xong ấy, gội đầu rồi trắng, rồi sau đấy sẽ dành khoảng 10 đến 15 phút vuốt đều tóc, đợi. Trong lúc đấy thì hát hò nhảy múa gì cũng được. Hoặc các bạn có thể chỉ là dùng như dầu xả thôi, để khoảng 2 đến 3 phút là thấy ngay sự khác biệt rồi, kiểu tóc mềm ra dã man luôn, và mùi nó thơm thơm nhẹ nhẹ nữa. Lọ này không hề đắt tí nào đâu, thế nên là mình nghĩ các bạn nên thử xem sao, cực kỳ thích. Ngoài ra về dầu gội, dầu xả thì Trang thay đổi rất là nhiều và không cố định loại nào cả, thế nên cũng không thực sự gọi là bí kíp đâu, mà chắc là mọi người nhìn thì tưởng tóc đẹp thôi, bao giờ sờ sẽ thấy nó rất là sơ, nhất là cái đuôi này. Lúc trước thì Trang sử dụng bộ dầu gội của Tresemme, đọc đúng không? Sau đấy bây giờ thì dùng L'Oreal. Nói chung thì dầu gội với dầu xả cũng không cố định đâu, nhưng mà nhớ là có bước ủ tóc là quan trọng này. Và trước khi sấy tóc thì xịt dưỡng, rồi sau khi sấy xong cũng bôi dưỡng nữa. Tất cả những loại đấy mình đều thay đổi, và gọi là cũng chưa tìm được một loại ưng ý hẳn như kiểu cái ủ tóc này, thế nên là vẫn không biết có nên giới thiệu với mọi người không. Vừa rồi là các câu hỏi mà mình nhận được rất nhiều trong các video, trong các Facebook post, trong các Instagram post. Nếu như mà bạn có bất kỳ thắc mắc gì hay có câu hỏi gì muốn đặt cho mình thì cứ hãy comment bên dưới nhé. Bởi vì mình vẫn thường xem và lưu lại để có dịp làm một video hỏi đáp như thế này thì trả lời luôn thể. Hy vọng mọi người đã hiểu thêm một chút về mình và chúng mình có thể yêu nhau thêm một chút nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Bye bye!